tiền thắng tình thua. Tiền thắng tình thua. Tiền thắng tình thua. Ngày đầu yêu nhau anh hỏi em câu rằng tiền tình sao em, thì em nói em chung tình. Tiền là hư vô, xin lỗi em không cần. Chỉ cần yêu nhau em chấp nhận thương đau. Rồi ngày hôm nào anh hỏi em câu rằng tiền tình sao em, thì em nói em yêu tiền. Tiền là thiêng liêng, chung thủy thôi đâu bằng. Đừng giận em nhé, em chọn tiền nhé anh. Em ơi thực tế chua cay tôi biết phải làm sao để đối diện với thương đau. Anh nghẹn ngào ôm hận tôi ngày tháng bên nhau trao niềm vui ngắn ngủi. Em dối và quay lưng quên hẹn ước bụi ban đầu. Người đổi trắng thay đen bởi cuộc sống quê. Em bước chân vào thế sự đời nghệ sĩ nghèo, tôi không giữ được tình yêu. Người ở bên người tôi đem bước cô liêu, gặm nhấm nỗi đau đời quá nhiều gian dối. Em chọn chữ tiền nên bán dội thủy chung, đạo lý mong lung tiền mới cùng thực tế. Khi lần đầu gặp nhau tim ngăn ngơ, tâm hồn luôn khát khao nhìn không trái ngang. Nay đâu ngờ dơ dàng người ơi, trách em thay lòng quên lời hứa luôn thủy chung. Tiền là phù du thôi nhưng chát chua đắng môi. Em đã xa tôi rồi thì đành chia phôi như nước theo dòng tôi, bạc trắng tựa vôi. Em nói rằng tiền trao đôi tình, em bỏ tình chọn ai với tiền. Tiếc nuối thân em bước lạc lầm, để cho heo thân qua heo tàn hương sắc. Bởi ông hút mật vội vàng bay xa, lỗi do anh nghèo nên người ta xem như thoáng qua. Một mái nhà tranh đôi tim vàng là áo mông gì chứ, hẹn sang người giống phụ tình người. Tiền mua được
nở vang đi tuổi đôi mươi. Đời con gái tôi bất lực vì nghèo nên biết phải làm sao. Nhìn em nghẹn ngào tôi tan nát lòng đau, bởi ham gấm lụa phồn qua em lao vào bóng tối. Vì chút hương thừa đem cuộc đời em đánh đổi, vì hai chữ kim tiền em bán dội tình yêu. Tiền thắng tình thua đời có mấy ai chê tiền. Tiền giết đời tôi, tiền đốt trái tim tôi rồi. Tiền làm anh đau, em ơi em đành lòng sao. Tình nghèo như anh, chung thủy yêu em nhiều. Tình giàu như ai thì chưa chắc yêu chung tình. Nghèo tiền như anh, xin lỗi em không cần. Giàu tiền như ai, em chấp nhận yêu sai. Cái giá đời em đổi tiền muôn bạc vàng. Hạnh phúc niềm tin đâu ai bán cho mình. Tôi nghèo tiền em toan tính rẻ khinh. Tôi không giận bởi nhân tình sống sao cho phải với lòng. Đừng đem vật chất đánh đồng nghĩa nhân. Kính thưa toàn thể tất cả quý vị và các kính mến, nhà hàng Câu Cá Giải Trí Ba Tươi vừa chúng tôi rất vui và vinh dự chào đón tất cả quý vị quan khách đã được chung vui và tham dự chúc mừng buổi lễ thành hôn tối nay, để cùng thay lời chúc cho chú rể nam nghệ sĩ Hồ Minh Tư sánh duyên cùng với cô dâu Nguyễn Ngọc Tư. Lời nói đầu tiên sẽ được thay mặt cho hai gia đình, nhà trai nhà gái cùng với những người thực hiện chương trình quy chương gửi đến tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ thành hôn tối nay lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Thưa tất cả quý vị, từ những giây phút đầu tiên này cho quý vị chân một lần nữa cùng cô Vương chân thành cảm ơn tình cảm đồng ấm của tất cả quý vị đã hiện diện trong buổi lễ thành hôn tối nay, để cùng thay lời chúc cho Minh Dương và Ngọc Hương được nên duyên hạnh phúc. Và các thưa tất cả quý vị, trước khi bước vào phần chính thức là phần nghi thức lễ cắt bánh phu thê và khai trừ sâm banh, trân trọng kính mời tất cả quý vị và các chúng ta hãy cùng đến với những giây phút hò hẹn được tái hiện trên sân khấu tối nay. Vâng, với những ngôn tình đầy lãng mạn, xin mời tất cả quý vị hãy cùng đến với hẹn hò ánh trăng và phần thể hiện của nam nghệ sĩ Hồ Minh Tư. Xin mời. Em nhớ không em dưới ánh trăng.
chung một nhịp. Đối với Minh Đương và Ngọc Hương cực tế, hai người cũng đã hội đủ những yếu tố trên để rồi hôm nay cả hai sẽ cùng nắm tay nhau đi hết quãng đường đời. Một lần nữa, thưa quý vị, tân trẻ gì nữa, một chào hôm nay để chúc mừng cho Minh Đương và Ngọc Hương đã tìm được sự trọn vẹn yêu thương. Xin được cho tất cả phương tình cảm đồng ấm của tất cả quý vị quan khách rất nhiều. Thưa tất cả quý vị, đối với Minh Đương và Ngọc Hương vừa thắp lên một ánh nến tình yêu, một tình yêu qua bao thử thách. Đến hôm nay, tình yêu đó, niềm vui đã trở thành hiện thực. Song cũng còn một điều rất quan trọng đã đóng góp cho tình yêu của hai người đồng hòa gấp trái như ngày hôm nay mà Huy Chương không thể nào không nhắc đến. Đó chính là song tân phụ mẫu của hai gia đình, đặc biệt là đại diện cho hai gia đình tổng hợp nhà trai và nhà gái. Đầu tiên, cho phép Huy Chương trân trọng kính mời đại diện cho phía họ nhà trai sẽ được trân trọng kính mời ông Hồ Văn Liêm và bà Tạ Cẩm Vân, chính là song thân của chú rể, cũng là hai vị đại diện cho phía họ nhà trai, trân trọng kính mời ông bà tiến lên lễ đài sân khấu và quý vị vòng trà phát tay chúc mừng cho phía họ nhà trai xuống nào. Và kính thưa tất cả quý vị và kính mời phía họ nhà trai cho huy chương trân trọng giới thiệu và sẽ được trân trọng kính mời đại diện cho phía họ nhà gái sẽ được trân trọng giới thiệu và sẽ được trân trọng kính mời chú Tiến Ba, chính là chú Tiến của cô dâu Ngọc Hương, sẽ được trân trọng kính mời chú Tiến cùng tiến lên lễ đài sân khấu để ra mắt tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ thành hôn tối nay. Và quý vị trong cả ngày nữa sẽ một chào pháo tay mới chúc mừng cho phía họ nhà gái thưa quý vị. Và đâu rồi sẽ được trân trọng kính mời bà Cẩm Vân, chính là mẹ của chú rể, trân trọng kính mời bà, xin mời. Và kính thưa tất cả quý vị, đã thưa đại diện cho phía họ nhà gái chúng ta sẽ được trân trọng kính mời chú Thím Ba của cô dâu, trân trọng kính mời chú Thím cùng tiến lên lễ đài sân khấu. Vâng, sẽ được chào đón chú Thím, xin mời. Và kính thưa tất cả quý vị và khách kính mến, như thế trên đài đài sân khấu giờ đây chính là hai người đại diện cho gia đình tộc họ của họ nhà trai, đặc biệt đại diện cho gia đình tộc họ họ nhà gái cũng như cô dâu và chú rể cùng đã hiện diện. Bây giờ cho phép Minh Chương cùng với đại gia đình của chú rể và cô dâu xin được cúi chào ra mắt tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ thành hôn tối nay. Thưa tất cả quý vị và khách kính mến, chú Minh Chương cũng đã thưa từ những giây phút đầu tiên với sự hiện diện của tất cả quý vị, đó là niềm vinh dự đối với hai gia đình nhà trai và nhà gái chúng tôi, cũng như sự hiện diện của tất cả quý vị làm cho buổi tiệc thêm vui hơn, nồng ấm hơn, trang trọng hơn rất nhiều.
Thôi thì qua buổi lễ tặng hôn tối nay, Huy Chương nghĩ rằng là đại diện cho phía gia đình tộc họ của họ nhà trai và họ nhà gái sẽ được trân trọng kính mời là thân sinh của chú rể đó, ông Hồ Văn Liêm sẽ được thay mặt cho hai gia đình có đã lời cảm ơn được không ạ? Sẽ được trân trọng kính mời ông và xin mời ông tiến lên phía trước một cú tặng. Kính thưa các là quý khách và kính thưa các bà con cô bác có mặt buổi lễ hôm nay, là đám của con tôi là Hồ Minh Dương, tôi là cha, tôi cũng có đôi lời chúc bà con cô bác có bữa tiệc ăn vui vẻ và hạnh phúc. Trong bữa tiệc hôm nay có điều gì sơ xuất thì mong bà con quý cô bác cũng niệm tình bỏ qua. Một lần nữa tôi chân thành cảm ơn quý vị và khán giả, quý cô bác. Hôm nay xin được cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị và huy chương của Phong Vân chân thành cảm ơn thân sinh của chú rể Hồ Văn Tư vừa có đôi lời phát biểu cũng như cảm tạ cho tất cả quý vị quan khách đã hiện diện sau buổi lễ tận hôn tối nay. Thôi thì qua buổi lễ tận hôn tối nay cho quý vị chương một lần nữa cũng không quên xin phép thay mặt cho hai gia đình và nhà trai nhà gái, đặc biệt là đôi Quyên Ngư, một lần nữa gửi đến tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay với những lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất. Xin thưa quý vị, mặc dù buổi lễ ngày hôm nay được long trọng tổ chức tại khu vực cũng như là sẵn tiệc của nhà hàng bóng đá giải trí 30, nhưng cũng không tránh khỏi những điều thiếu sót. Và nếu hôm nay có điều gì thiếu sót từ khâu tiếp đón đến phần chiêu đãi, Huy Chương rất mong rằng tất cả quý vị quan khách vui lòng bỏ qua. Một lần nữa sẽ được thay mặt cho hai gia đình cũng như cô dâu và chú rể trân trọng cảm ơn tất cả quý vị quan khách rất nhiều. Thế nào thưa quý vị, nếu quý vị xin lời đỡ của Huy Chương chỉ lý cho nhà pháo tay nữa để cho phía gia đình an lòng được không ạ? Một lần nữa cảm ơn tất cả quý vị và các rất yêu. Và kính thưa tất cả quý vị, ngay bây giờ trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta hãy hướng mắt về phía tháp ly để chia sẻ niềm vui và niềm hạnh phúc bất tận của đôi Quyên Ngư trong buổi lễ thành hôn tối nay. Chú rể Hồ Minh Dương hãy trả lời nhanh nhé. Và nếu như con dâu Ngọc Gương ngày hôm nay muốn nghe được một câu nói rất lãng mạn chỉ có 3 chữ thôi thì không biết là chú rể nói câu gì? Câu này dễ quá. Con nói tiếng Anh nghe luôn. I love you. Anh yêu em. Con này nói tiếng Anh luôn. Xin được tôi cảm ơn chú rể Hồ Minh Dương rất là nhiều. Ta nói lý thuyết cũng đã có rồi. Một lời nói ngọt ngào như thế thì không đi đâu với thực hành. Ok, thôi thì bây giờ chào một đầu hôn đi cho tất cả quý vị ở đây minh chứng tình yêu của hai người một lần nữa được không ạ? Một chào bắt tay khích lệ tinh thần cho chú rể Hồ Minh Dương. Chuẩn bị nha, 1, 2, 3, hôn đi. Một đầu hôn ngọt ngào và bên dưới nghĩ rằng tất cả quý vị quan sát ở đây cũng đã nhận thấy. Một lần nữa xin được chúc mừng chú rể và cô dâu. Sự thể hiện tình cảm của đôi tân lang và tân gia nhân một kỷ vật không thể nào thiếu từ hôm nay đến mãi mãi về sau, đó là gì? Chiếc nhẫn. Thưa tất cả quý vị, bây giờ trân trọng kính mời tất cả quý vị hướng mắt về sân khấu để cùng thưởng thức với nghi thức trao nhẫn giữa Minh Tư và Ngọc Lương. Xin mời chú rể.
Từng trải qua bao nhiêu năm thiết tha yêu như vậy mà bây giờ lại xa lạ. Con đường tình giờ anh một mình đành lặng thinh, nhìn em bước về tay cầm tay vui đùa cùng với ai. Ánh mắt đôi môi ta đã chót trao, nhưng tại sao đến hôm nay lúc hiện tại em đã không còn được nhận ai. Bên cạnh người tình mới em đã quên rồi, để anh khoác lên thân mình màu đơn côi. Ta đã từng hứa yêu nhau đến muôn đời sau, anh vẫn luôn khắc sâu nhưng hôm nay ân tình phai màu. Còn gì nữa đâu và đành buông lời những câu, ta phải xa rời nhau như hoa kia dần úa màu. Trong lòng buồn mỗi khi anh ngắm hoa những dòng lệ rơi, em giờ đang khác đi, em biết chắc chắn sẽ không còn cơ hội. Đành vậy thế thôi, ân tình này vỡ đôi, anh chúc em luôn nở nụ cười im vui. Trong lòng buồn mỗi khi anh ngắm hoa những dòng lệ rơi, em giờ đang khác đi, chẳng sẽ không còn cơ hội. Đành vậy thế thôi, ân tình này vỡ đôi, anh chúc em luôn nở nụ cười yên vui. Anh chúc em luôn nở nụ cười yên vui. Thắm mai trên môi chút nắng đơn côi, chút buồn xa xôi trong kỷ niệm. Thôi nhớ mà chị em cứ đi đi, đoạn tình giờ chia hai lối rẽ, kẻ bước sang ngang người mang thương nhớ. Ngắm cánh hoa xưa anh mong đợi giấc mơ về, cho trái ngang nhiều hơn, cho bóng đêm thêm buồn, cho dấu em thay lòng sầu. Một mình quán thang mình năm, em mang kiếp qua mong trần thì luôn cần chở che mơ thôi. Cuộc
anh dẫm lên niềm đau. Buông lời giấc mơ đau vùng lòng, thật lòng chúc em bình yên. Đinh mơn bỏ lại nơi này một nỗi nhớ không tên, hạnh phúc mong manh tìm quên trong cay đắng. Còn chung lối
sơn lũy tre làng quê, anh luôn ước mơ sau này trọn đời mình chung lối, yêu mãi nhau người.